Bắp cải mà tung tăng nhá. Ôi, lá to quá.
còn chuyện ăn 2 quả rồi.
Đi ngồi bán tiền luôn mà nhớ trái luôn. Nó bao còn cả. Bán
Khách già thì ăn cái này. Khách già ăn cái này. Cứ rang nước đã chỗ đó luôn. Khách già ăn cái này. Khách già ăn đớp. Kia pha rồi. 50 tu. Sao lấy hết rồi thì bán này. Ngon thấy là cái ở nào nó gồ ngon. Mãi 10.000 bạc. Bà lấy đi. Bà lấy này cho nhờ à với mười bộ tôi nãy đấy là nhiều các con có nhiều nhé cho bà mình nãy được không bà lấy cho con mình nãy đâu này cái chó này cái 4 ngày như cái ngải bà lấy bà này luôn bà thổ đẹp đấy thế bà thổ đẹp hết đấy ở đây thì cháu hỏi ra phèo dạ bà lấy tiền cho em lấy đó bà lấy cho rồi đó thuốc cái đó rồi nhưng mà ai lấy cho ông cụ vừa nãy cho con vừa nãy bà lấy vừa nãy Nhà chị có mà hậu thừa phải đăng đấy thứ đấy người một muôi một con có hai đâu ăn mấy đâu mà ông mà hết thẻ đấy anh là tháo hồ hàng kỳ phí mình ăn đi mình có hai bà ăn kỳ hồ đâu gọi cái chuyện này khi phải mình bút ve nó mà bút ve cả mình nhà có hồi này mình thấy mình bút ve mà nghĩ cái cả mắt cái cả mắt dạ nè Ngô mưa chết ra tin ngày đang đi chợ đi bán cáo à kẻ nè nó ở là ở nha ngang à đằng gì mà đang ngồi phố cá bốn bên bốn nhà mở ra đấy để nấu với mì tôm ăn ngon tuyệt vời. cái gì hết mình cảm ơn chị nhé lấy rau đi coi có bao nhiêu có 5.000 vâng 24.000 lấy một túi này quảng cáo này đẹp lắm vâng như là con thịt trồng ấy cũng nhau là nó hết rồi Mình đang thích của cô hết 10.000 lấy tôm à này là thứ cái cậu nó bay ngón nhà tôi chơi đấy bảo người thôi nhưng mà em đi tay không lấy túi bảo nó lấy túi cho đi cắt túi đấy 110.000 bóc có nè lấy rau đi bàn rau này bao nhiêu mớ 5.000 đây 2 mớ
mình làm là đúng cào ấy chứ to là đúng nha. Có 3 hết 10.000. Đấy bạn, này để ạ. Để ô nhá. Mà áo á, ô có bay. Cái lý rồi. Đó. Tại con phong rồi cái con thì là biết rồi. Ô chú bè ho á mà chú á rồi. Anh chú. Ông ngon vậy. Tại vậy mấy mình đấy. Cảm ơn chị má ạ. Ai bao phải là ông ấy, à phải chưa mấy mình chín ông ấy rồi đấy. Thế cái này của tao bây giờ lấy ra đâu được nhỉ?
เ
giờ là họ đi bỏ bắp đây mà